Sau khi em học cái khóa học được 2 ngày như thế này, em cảm giác như là từ một người rất là trầm tính, rất là gọi là có cảm giác như là mình đang bị trầm cảm đến nơi rồi ý. Nhưng mà sau khi em học 2 ngày ở khóa học mật mã tuổi Teen như này, em cảm giác mình sôi nổi hơn hẳn và hòa đồng hơn, thân thiện hơn. Học rất là vui cùng tất cả mọi người, không phải cùng một lứa tuổi nhưng mà có các em giúp đỡ mình này, mình cũng giúp đỡ lại tất cả các em này, rất là vui, học rất là vui nha. Và được các thầy giáo, cô giáo, các huấn luyện viên đã giúp đỡ mình trong quá trình tham gia những cái thử thách rất là vui nhộn và bổ ích cho bản thân em. Em rất cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho em và cho em những cái khoảnh khắc vui vẻ như thế này. Tôi là người yêu thương, tôi là người tốt tính, tôi là người tập trung, tôi là người mạnh mẽ. Giơ vào tay trỏ của mình lên và một vòng 1, 2, 3 chỉ thẳng vào mình nói cơn tuyệt vời. Cơn tuyệt vời. Lại nào 1, 2, 3 cơn tuyệt vời. Con không hiểu mà thì hơn con hiểu mà. Mẹ có là một người phụ nữ tuyệt vời. Đây là một chia sẻ với mẹ của con. Mẹ mai mai. Trong 2 ngày vừa qua là chỉ là chơi và học, rồi sau đó thực hiện các thử thách của các thầy cô trong tài năng Việt từ sáng tới tối, nên mà con cảm giác như kiểu như là nó là cả một cái quá trình, một cái montage để con đây này, cái rào cản này này, vượt qua tất cả mọi thứ chỉ để gặp mẹ thôi. Con yêu mẹ rất nhiều. Cũng yêu con rất là nhiều và xin cảm ơn Tài năng Việt đã có những cái chương trình tuyệt vời cho các em thí sinh. Luôn luôn là mình tin tưởng Tài năng Việt gửi cả cô con gái lớn là sinh năm 1999 và bây giờ cháu đang đi du học Canada thứ 3, là cũng gửi từ lúc bé cho đến tận lúc cháu đi du học, và thấy là nhờ có Tài năng Việt mà cháu cũng luôn tỏa sáng, nên là xin chân thành cảm ơn các thầy cô. Cảm ơn.